Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh của Thành Siêu Còi. Hôm nay mình sẽ đem đến cho các bạn một con bàn phím rất chất lượng đến từ hãng ACO với mức giá tương đối hợp lý, đó chính là ACO 3108 Midnight. Trước tiên chúng ta sẽ đến với phần vỏ hộp. Đây là mặt trước của hộp, thì in tên của bàn phím. Xem phía sau có gì. Phía sau thì kích thước bàn phím, khối lượng thì sẽ là 1,2 cân, cáp dài 1,6 m. Loại dây là loại C, keycap là PPT double shot. Enkero lever này là bấm nhiều nút một lúc được. Bây giờ mình sẽ tiến hành mở hộp để xem bên trong hộp có những cái gì. Trong hộp của con bàn phím này thì có một quyển sách hướng dẫn in màu khá là đẹp, một cái tháo keycap và một tấm che bụi của bàn phím. Nếu các bạn không sử dụng lâu thì có thể sử dụng để che bụi. Tiếp theo là cảm nhận của mình về con bàn phím này sau 2 tuần sử dụng. Về hình dáng bên ngoài thì mình thấy nó rất là chắc chắn, nhấc lên tương đối nặng, chắc tay. Phía sau bàn phím thì có 2 khe để đi dây. Dây bàn phím có thể tháo rời. Ngoài ra còn có 2 chân trống với 2 mức chỉnh độ cao của bàn phím. Đây, để mình sẽ chỉnh cho các bạn xem. Rất chắc chắn. Đóng lại thì các bạn sẽ nghe tiếng tách. Còn bây giờ đến phần quan trọng nhất của bàn phím cơ, đó chính là switch. Switch con bàn phím ACO này sử dụng là switch do hãng ACO tự chế tạo. Phiên bản này có 3 loại switch, đó là ACO Blue, Pink và Orange, tương ứng với Blue, Red và Brown của hãng Cherry. Mình thì chưa sử dụng bàn phím của Cherry, nhưng nghe một ông bạn chuyên làm review về bàn phím thì thấy bảo con này cho cảm giác gõ gần bằng switch của hãng Cherry nhất. Phiên bản mình đã sử dụng là phiên bản Orange Switch. Về cảm giác gõ thì về cuối video mình sẽ gõ thử một đoạn văn bản cho các bạn xem. Về keycap của con bàn phím này thì được làm bằng nhựa PPT, đem lại cảm giác rất chắc chắn, bấm rất sướng, không bị in dấu vân tay. Sau đây thì mình sẽ tháo thử phím ra cho các bạn xem. Mình sẽ sử dụng công cụ hỗ trợ được trang bị theo con bàn phím này. Các bạn kẹp vào phím, xoay và nhấc. Xong. Đây, double shot. Rất nhẹ nhàng. Có thể tháo lắp một cách dễ dàng luôn. Bàn phím hoàn thiện rất đẹp. Bây giờ mình phải gắn lại luôn, tí mình quên mất. Được rồi. Từ những điều đã phân tích ở trên thì mình đánh giá đây là một con bàn phím dưới 1 triệu rất chất lượng, đem lại cảm giác gõ phím rất tốt, chất lượng switch, chất lượng keycap rất ổn. Đúng như câu nói của hãng, chỉ cần thử một lần chắc chắn bạn không thể gõ lại bàn phím thông thường được nữa. Tuy nhiên là một game thủ FIFA đã quá quen với độ nhẹ của bàn phím giả cơ. Sau 2 tuần sử dụng con bàn phím này thì mình thực sự vẫn chưa thể sử dụng nó để đá FIFA được, do độ nặng của bàn phím. Có lẽ là mình sẽ phải mất thêm thời gian để thay đổi lực tay khi ấn. Còn lại thì khi gõ văn bản nó cho mình cảm giác thì không có gì để chê. Bây giờ thì mình sẽ gõ một đoạn văn bản ngắn cho các bạn cảm nhận về tiếng gõ của bàn phím cũng như độ nảy của switch. Giờ mình sẽ gõ là: cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thấy hay, các bạn hãy like và subscribe ủng hộ mình nhé.
Ok, cảm ơn các bạn.